Chào mừng các bạn trở lại với kênh review hoạt hình 3D, cùng mình xem tiếp diễn biến tập tiếp theo của bộ Thế giới hoàn mỹ nhé. Cả miệng và mũi của Thạch Hạo toàn là sương mù màu trắng cứ như là tiên khí lượn lờ vậy, đi kèm là hào quang an lành theo từng nhịp hô hấp của nó. Đây không phải là ảo giác, người trong thôn dùng trùng đồng xem rất rõ ràng, đám nhị mãnh, bì hầu, hổ tử mừng tới muốn khóc, đợi mỏi mòn giờ kỳ tích thật sự đã xuất hiện. Thân thể của Thạch Hạo không có thối rữa mà ngược lại rất hồng hào, không giống như màu trắng bệch như một năm trước đây, bây giờ có thêm một luồng sinh cơ rất mạnh mẽ. Đặc biệt là, các vị trí trên thân thể thỉnh thoảng lóe lên ánh sáng, tỏa ra sóng thần lực. Lúc thì nửa thân thể này hóa thành màu vàng óng, lúc khác lại hóa thành màu đen nhánh, sau đó lại biến thành tím vàng, biến hóa không ngừng. Chuyện gì thế này, ta cảm ứng được một nguồn sức mạnh mênh mông, là thần lực đang cuộn trào, đây là lột xác sao? Đại tráng nói, trên thực tế, tất cả mọi người vẫn đang ra sức chờ đợi, muốn tên đang nằm trong quan tài kia lập tức tỉnh lại. Bóng Lông và Tiểu Hồng cũng bị kinh động nên lập tức chạy tới, cẩn thận quan sát, bọn nó đều hoảng sợ, có thể xác nhận rằng trong cơ thể của Thạch Hạo lưu truyền sinh cơ, chuẩn bị tỉnh lại rồi. Đây là một kỳ tích, nằm yên hơn một năm, nay lại có thể sống lại. Bất hủ thảo đã duy trì tình trạng thân thể khiến nó không thối rữa, không có chuyển biến xấu đi, thế nhưng muốn sống lại thật sự thì chỉ có dựa vào chính nó. Có thể, chim năm màu đã giúp nó thế nhưng nó lại trải nghiệm được sinh tử luân hồi, cùng với ý chí cầu sinh nên đã dẫn tới tác dụng quan trọng như thế này. Vết thương trên người của Tiểu Hạo vẫn còn, không có khén kín. Tỷ Thê Oa nói, trên người Thạch Hạo vẫn có không ít vết máu, cũng không có biến mất thế nhưng lại có thể nhìn thấy một ít ánh sáng lộng lẫy đang thong dong lưu truyền ở những nơi đó. Bởi vì nguyên do của bất hủ thảo nên đã giúp thân thể của hắn không biến đổi, giờ cũng chỉ mới xuất hiện sinh cơ mà thôi, muốn khép lành lại hết thì cũng cần thêm thời gian. Bóng Lông nói, trong mấy ngày tiếp theo, mộ đất nứt ra, những rễ cây màu trắng bên trên quan tài bóc ra, thân thể của Thạch Hạo lóe lên từng sợi ánh sáng vô cùng rực rỡ. Những thứ dược mà hắn dùng trước kia vẫn là có chút tác dụng. Tiểu Hồng than thở, hơn một năm trước, lúc Thạch Hạo gần chết thì bất kể là Thạch Quốc hay là Thạch Thôn đều dùng những bảo dược cao cấp nhất để nó sử dụng nhằm kéo dài sinh mệnh. Lúc đó cũng không có bao tác dụng cả thế nhưng thật sự vẫn có hiệu quả, sinh cơ vô hạn lưu truyền trong thân thể ấy, tích trữ như thế. Thánh dược, thần tửu, bất lão tuyền, bồ đoàn được bệnh thành từ cành côn mộc, ngân đào, hoàng kim dịch của Thái Dương thụ. Bất kể là thứ gì thì không phải là bảo dược như thế. Giá trị vô lượng, nhiều thứ như vậy gộp lại cùng nhau, là một luồng sinh cơ khổng lồ không cách nào tưởng tượng nổi. Hết thảy những thứ này đều tích trữ trong máu thịt của nó, trong ngần ấy thời gian đã tẩm bổ thân thể đồng thời đối kháng lại phù văn dị đồng kia, có tác dụng cực lớn. Tối thiểu, nó không còn teo tóp, có tinh khí sinh mệnh dồi dào được trữ ở trong người, cơ bản không sợ bản thân héo tàn, nguyên khí vô cùng dồi dào. Bất chi bất giác, những vật chất thần tính kia đang sắp xếp gân mạch, huyết nhục cho hắn, tác dụng cực lớn. Bóng Lông than thở, hắn trải qua sinh tử, thể ngộ luân hồi, phù văn của bản thân thức tỉnh chống lại sức mạnh nguyền rủa, dần dần chiếm được thế thượng phong, đây mới là cơ bản. Tiểu Hồng nói, tiếng rung mạnh phát ra, khí lành vọt lên xông ra khỏi phần mộ, quan tài xuất hiện. Người trong thôn đều có thể nhìn thấy rõ, trong cơ thể của Thạch Hạo đang lưu truyền thần quang, huyết nhục tràn trề sức sống, nó hô hấp đều đặn, xương trắng cứ như là tiên khí quấn quanh mũi và miệng. Hoàn toàn chính xác, đó chính là bản nguyên vốn có từ khi sinh ra. Thạch Hạo yên lặng nằm nơi đó, trong cơ thể xuất hiện một luồng gợn sóng, bộ ngực phập phồng sau đó là vang lên những tiếng thình thịch khiến người khác giật nảy cả mình. Ngay cả Bóng Lông và Tiểu Hồng cũng phải thay đổi sắc mặt, đó chính là trái tim của nó đang đập vô cùng mạnh, cứ như mặt trống bị gõ mạnh. Trong nháy mắt, trong cơ thể của Thạch Hạo xuất hiện một màng hào quanh thần bí khiến cho huyết nhục của nó càng thêm lấp lánh và sáng rực cứ như là đúc từ tiên kim vậy, ánh lành dâng lên. Thình thịch, âm thanh của tim đập càng ngày càng vang dội, cực kỳ nặng nề, cứ như là sấm chớp nổ vang, đây quả thật rất đáng sợ. Thật là khủng khiếp, Tiểu Hạo thúc không ngờ lại có nhịp tim mạnh vậy, chúng cháu đứng thẳng cũng không được luôn á. Một vài đứa nhóc lùi lại, vẻ mặt có chút trắng bệch, là bị nhịp tim kia chấn động. Chuyện này hết sức kinh người, nhịp tim như thế chứng tỏ rằng tinh lực đầy mạnh mẽ của nó đang thức tỉnh, quả thật cứ như là một con hung thú khổng lồ từ tiền sử thức tỉnh vậy. Bộ ngực của Thạch Hạo phát sáng, đặc biệt là nơi trái tim, cứ như là một chiếc lò thần đỏ rực với ánh xích hà chói sáng, tinh khí cuồn cuộn không ngừng dâng trào. Xương cốt bị bẻ gãy vẫn có khoảng hở, cũng chưa có liền hẳn, nhưng mà cũng không có vấn đề gì, một khi thức tỉnh thì sẽ khỏi hẳn thôi. Phiền toái nhất chính là trí tôn cốt, quả thật đã mất rồi. Bóng Lông và Tiểu Thuần thảo luận, than thở với thân thể của Thạch Hạo, tuyệt đối vô cùng mạnh mẽ thế nhưng lại mất đi khối cốt kia. Cũng chưa chắc đã là chuyện xấu, vừa nãy xuất hiện ý cảnh luân hồi, ta cảm thấy mặc dù mất đi khối cốt này thế nhưng cũng chẳng phải là chuyện lớn gì cả. Ồ, ngươi xem đó là gì? Bóng Lông kinh ngạc chỉ về một vài xương cốt của Thạch Hạo, dùng trùng đồng quan sát cho nên có thể nhìn thấu. Trận chiến năm đó, Thạch Hạo đã bị chia 5 xẻ 7, xương cốt cả người đều gãy nát, nay vẫn còn vết rách, vẫn chưa liền hẳn. Bóng Lông phát hiện, ở bên trong những vết nứt của xương cốt lại lấp lánh và chảy xuôi ánh sáng lộng lẫy, đang tẩm bổ cho chỗ gãy ấy. Là chí tôn huyết, Tiểu Hồng cả kinh nói. Lời này vừa ra liền khiến người trong thôn chấn động, tất cả đều ngưng thần quan sát thật kỹ, vô cùng chú ý. Thạch Hạo mất đi chí tôn cốt, cũng vì vậy mà tạo nên một cường giả thiếu niên sở hữu 2 khối tiên cốt,
hiện giờ đã chấn động thượng giới, việc này làm cho mọi người trong thôn không được thoải mái cho lắm. Giờ lại nghe thấy trong cơ thể của Thạch Hạo còn có chí tôn huyết, lập tức khiến mọi người dấy lên hy vọng, kích động không thôi. Dòng máu này rất đặc biệt, nắm giữ ánh sáng cực kỳ lộng lẫy, chảy xuôi bên trong những kẽ hở, tẩm bổ cho những mảnh xương vỡ, khiến cho nó càng ngày càng trắng nõn óng ánh hơn. Không chỉ như thế, những dòng huyết này còn tiến vào trong huyết nhục của nó, chảy thẳng vào trong những vết thương và không ngừng tái tạo. Đây là, ngay cả Bóng Lông cũng trợn tròn mắt, đây chính là chí tôn huyết nhen, lại lưu truyền khắp nơi trên thân thể. Xảy ra chuyện gì thế này, tại sao lại có biến hóa như thế này? Người trong thôn đều vô cùng kinh ngạc, việc này sẽ dẫn tới hậu quả gì? Trong lòng mọi người đều vô cùng hồi hộp, tên nhóc này quả nhiên dám làm bậy mà, hắn chính là cố ý hay là vô tình xúc tiến? Tiểu Hồng thấy miệng lưỡi khô rang, khó mà tin được. Dùng chí tôn huyết tươi đẹp như ánh bình minh để tẩm bổ toàn bộ xương cốt và huyết nhục, dẫn chúng nó đi khắp thân thể, đúng là gan lớn mà, có thể sẽ phế bỏ bản thân hoặc cũng có thể tạo nên một loại vận may lớn. Có chút không ổn lắm, Bóng Lông nhíu mày, bởi vì nó nhìn thấy một vài phù văn giống như dì đồng, thứ này vẫn còn chưa hề bị triệt tiêu. Tên, đại nhân, tiên điện kia quả nhiên là công tham tạo hóa, cả thế gian khó mà có đối thủ, phù văn nguyền rủa mà hắn khắc xuống há có thể tiêu trừ như thế chứ, đặc biệt là sau khi Thạch Hạo tự bảo chí tôn cốt thì càng khó khăn hơn. Hẳn là có thể loại bỏ được nguyền rủa này nhưng phải đánh đổi cái giá quá lớn. Tiểu Hồng than thở, rốt cuộc cũng biết rõ chuyện gì đã xảy ra trong hơn một năm vừa qua. Chí tôn huyết của Thạch Hạo đang không ngừng thiêu đốt, tuy còn lại không nhiều thế nhưng vẫn ra sức đối kháng với thứ nguyền rủa này, phải diệt sạch sành xanh chúng, hoàn toàn xóa bỏ. Huyết này khô cạn quá rồi, trước kia từng phát ra sinh cơ để chống lại nguyền rủa không ngừng bào món nó, bây giờ dì đồng này còn lại cũng không nhiều. Có thể thấy được, chí tôn huyết đỏ tươi kia tựa hồ đang thiêu đốt tiến vào trong từng tấc huyết nhục, xương cốt, không ngừng gột rửa thân thể của Thạch Hạo. Bóng Lông nhíu mày, nói, nhưng mà tiêu hao quá lớn, nếu như hắn ở trạng thái đỉnh cao thì không sao, nhưng dù sao cũng đã mất đi khối cốt kia rồi, nếu không phải trong cơ thể có tinh hoa tích lũy từ Bất Lão Tuyền, Rượu Côn Bằng, Hoàng Kim Dịch, hơn nửa đã khô cạn rồi. Chuyện này, nếu như trừ sạch nguyền rủa, chí tôn huyết có thể có lại không ta? Tiểu Hồng hoài nghi, thành cũng nguyền rủa, bại cũng nguyền rủa, tạo hóa và hung hiểm cùng tồn tại với nhau mà. Bóng Lông than thở, chính bởi vì phù văn dì đồng trải rộng toàn thân của Thạch Hạo, dùng chí tôn huyết lưu truyền như thế, tiến vào trong từng tấc cơ thể, tiến hành gột rửa thì mới có thể gạt bỏ nguyền rủa này. Mà những xương gãy, vết thương kia mới chính là những nơi gột rửa trọng điểm. Đúng rồi, đúng là như thế, nếu như không phải phù văn của tiên điện trải khắp trong cơ thể của nó, muốn dẫn dắt chí tôn huyết lưu truyền tới khắp nơi toàn thân thì độ khó cực lớn. Thân thể là nơi thần bí nhất, để chí tôn huyết cọ rửa tùy tiện như thế thì rất dễ sẽ xảy ra sự cố. Hiện giờ, những phù văn kia cứ như là ngọn đèn hải đăng, vô cùng sáng chói, hấp dẫn chí tôn huyết tiến lại để tiêu diệt, thay thế những nơi đó. Quá trình này, thân thể của Thạch Hạo dần dần thích nghi, từ từ chịu đựng, đây mới là cơ bản, là tạo hóa. Tuyệt đối không nên gột rửa sạch phù văn gì đồng này, nếu không huyết này cũng sẽ khô cạn theo, như thế sẽ vô cùng phiền phức, cái được không bù cho cái mất. Không sao đâu, năm đó Thạch Hạo từng móc khối cốt của mình ra, càng bị lấy đi chí tôn huyết thế nhưng chân huyết cuối cùng cũng tái sinh đấy thôi, và cũng đã tẩm bổ tạo nên khối cốt thứ hai, phù văn càng tăng hơn lúc xưa nhiều. Ngược lại, ta rất chờ mong, nếu như tiêu hao sạch chí tôn huyết, sau đó chân huyết lại tái hiện thì sẽ xuất hiện phù văn thần bí gì nữa đây? Có thể sẽ chấn động cổ kim, nếu như có thể tiến hóa thêm lần nữa, quả thật không thể nào tưởng tượng nổi. Bóng Lông và Tiểu Hồng vô cùng mong đợi, hai người chỉ là bàn luận với nhau thôi nhưng cũng đã kích động vô cùng rồi, chúng nó biết, quan trọng nhất chính là chí tôn huyết, chỉ cần vẫn còn thì có thể tẩm bổ thân thể, có thể sản sinh lại tất cả. Mà lần này, thứ huyết này đang tẩm bổ toàn bộ xương cốt và huyết nhục toàn thân cho Thạch Hạo. Người trong thôn sau khi nghe thấy vậy thì lòng mang dạo dực, tâm tình kích động, rất ngóng trông Thạch Hạo phục sinh, càng ngày càng mạnh mẽ hơn. Liên tiếp mấy ngày sau, mộ đất vẫn lượn lờ hào quang mờ mịt, ánh sáng càng ngày càng rực rỡ, khí lành không ngừng bốc lên giống như một ngôi mộ tiên vậy. Thạch Hạo không ngừng biến hóa, khí thế sinh mệnh toàn thân thể càng ngày một mạnh hơn, chỉ thiếu điều là tỉnh dậy mà thôi, bởi vì tất cả đặc thù của sinh mệnh gần như đã hoàn toàn khôi phục. Trên thân thể ấy lưu chuyển ánh sáng lộng lẫy, vô cùng lấp lánh. Tứ chi lúc hóa vàng, trái tim lúc như hóa thành một chiếc lò thần đỏ đậm chói mắt, hàng loạt ánh sáng từ cơ thể chiếu rọi, huyết nhục trong suốt cứ như đèn thần bằng pha lê vậy. Không cần lo lắng, việc này nói rõ thân thể của hắn rất mạnh mẽ, đang không ngừng tái tạo nối lại xương cốt, đây là đang phát triển theo hướng tốt, một ít thanh hoa thần dược được tích lũy trong cơ thể từ từ tan ra để gột rửa toàn thân. Bóng Lông giải thích, mọi người vẫn đứng yên nơi đó như đang ra sức bảo vệ, không một ai rời đi. Tất cả mọi người đều biết được, một khi phù văn của dì đồng kia thật sự bị tiêu diệt thì Thạch Hạo sẽ tỉnh lại, hoàn toàn sống lại. Lại qua thêm mấy ngày, một luồng ánh sáng chói mắt dựng lên cứ như là vầng thái dương từ sâu trong lòng đất chiếu thẳng lên, ầm một tiếng, mộ đất nổ nát hoàn toàn tan tiến. Cũng trong lúc đó, quan tài kia nứt thành 4 mảnh, Thạch Hạo chợt mở mắt. Ánh mắt sáng rực cứ như là mặt trời chiếu sáng, ánh sáng bắn ra vô cùng kinh người rọi thẳng trời cao, luồng sáng này rất chân thật, ngưng tụ thành hình. Cùng lúc đó, quan tài đang được hào quang sáng rực bao phủ chợt nổ tung hóa thành tro bụi, những rễ cây màu bạc rút lui, rất nhiều cỏ bất hủ héo tàn. Một luồng khí tức đầy mạnh mẽ tản ra, tinh lực trong cơ thể của Thạch Hạo cuộn trào lan tỏa mỗi tấc trên huyết nhục lấp lánh ấy,
nó cứ như là một dòng sông lao thẳng về trời cao. Rất nhiều đứa nhỏ sợ hãi ngồi bệt xuống mặt đất, ngay cả đám nhị mãnh, bì hầu cũng tái cả mặt, mà những cường giả Thạch Lâm Hồ, Thạch Phi Giao cũng hoảng sợ không thôi, không tự chủ được mà lùi lại phía sau. Bên dưới ngôi mộ đất, gợn sóng ấy rất kịch liệt, cứ như là một con hung thú từ tiền sử sống lại, uy thế tỏa ra khiến trời đất tê liệt, bốn phía chấn động, cả tòa núi thấp đều rung ầm ầm. Có thể thấy được, lấy ngôi mộ làm trung tâm hàng loạt khe nứt to lớn xuất hiện lan tràn về tứ phía, cả ngọn núi đó như muốn giải thể. Nơi đó dâng lên dáng lành, cứ như một vầng thái dương bị chôn vùi bên dưới mặt đất chợt nhô lên cao, thánh quang rực rỡ nhấp nhô rồi chiếu thẳng lên cao. Cháu ta, lão tộc trưởng hét lớn kích động tới run rẩy, ông đưa tay quơ quơ trong hư không như muốn vuốt nhẹ khuôn mặt của thiếu niên kia. Hơn 1 năm rồi, bao nhiêu lần thức tỉnh trong cơn mơ, nhìn thấy đứa nhỏ đang cầm cái bình ngói, miệng đầy sữa thu tập tễnh bước lại gần mình, rồi lại nhìn thấy nó lớn lên, tóc đen tung bay ngạo thị thiên hạ. Hai mắt lão tộc trưởng rơi lệ, không nghĩ tới lại có thể gặp lại Thạch Hạo, còn có thể thấy nó sống sót. Cẩn thận, hắn vẫn chưa hoàn toàn tỉnh lại đâu, đừng nên lại gần. Bóng lông nói, nó và Tiểu Hồng tạo ra một màn sáng ngăn cảnh ánh sáng thần thánh đầy chói lọi phía trước kia, nếu không người trong thôn căn bản sẽ không thể chống lại được và sẽ bị đánh bay. Dù là hai bọn nó cũng cảm thấy giật mình, tinh lực của Thạch Hạo như biển, càng ngày càng nồng đậm, thân thể còn cứng rắn hơn đáng sợ hơn trước đây nhiều, kiếp nạn lần này là một lần rèn luyện đối với nó. Đánh gãy toàn bộ xương cốt, chém bỏ hết thảy huyết nhục cả người, sau đó đắp nặn lại lần nữa, cộng với việc xung kích của phù văn dị đồng, rồi trải qua sự cọ rửa của chí tôn huyết khiến cho càng cứng cáp hơn và tràn đầy sinh cơ. Rốt cuộc, hào quang cũng tu lại, thần mang bên trong tròng mắt của nó biến mất, thay cho vẻ sắc bén là vẻ bình thản, ánh mắt vô cùng thâm thúy. Bóng lông và Tiểu Hồng thở dài một hơi, sẽ không có chuyện ngoài ý muốn gì chứ? Tiểu Hạo, người trong thôn gào to, rất nhiều người nhào về trước, bọn họ chờ giây phút này đã quá lâu rồi, hàng ngày vẫn mong ngóng nó sống lại. Ủa, có gì đó không đúng? Thạch Lâm Hồ thất kinh, vô cùng hoảng hốt, suýt chút nữa ngã đúng xuống đất. Những người khác cũng chấn động theo, chỉ trong nháy mắt cứ như đã trôi qua trăm đời, tựa như đặt chân vào kiếp trước cùng tương lai, tinh thần hoang mang khó mà kiềm chế được. Lùi lại, Bóng Lông và Tiểu Hồng cũng kinh hãi, bên trong mộ cổ không còn chút sóng năng lượng nào nhưng uy thế lại thành ra như này, quả là không bình thường. Cả hai vội vàng ra tay, phát ra ánh sáng an lành bao vây lấy mọi người trong thôn rồi đưa họ lui lại, đứng ở đằng xa quan sát. Bên dưới ngôi mộ, Thạch Hạo vẫn im lìm nằm nơi đó, con mắt rất thâm thúy, hô hấp nhịp nhàng thế nhưng vẫn không có ngồi dậy. Cháu ngoan, cháy sao vậy, đừng làm chúng ta sợ chứ. Lão tộc trưởng nóng lòng, tới thời khắc mấu chốt rồi tuyệt đối đừng xuất hiện chuyện ngoài ý muốn gì. Ta là ai? Con mắt thâm thúy của Thạch Hạo lộ vẻ tức giận rồi dần dần thức tỉnh, như là vừa tỉnh dậy từ giấc chiêm bao, ngón tay của nó khẽ run lên. Mọi người nghe thấy thế thì rùng mình, vô cùng căng thẳng, nó, làm sao thế, lẽ nào đã xảy ra vấn đề lớn? Tuy rằng không có gợn sóng thần năng thế nhưng đây là sức mạnh của luân hồi, không nên tới gần hắn sẽ vô cùng nguy hiểm, cả người hắn đang chìm đắm trong trạng thái kỳ diệu. Tiểu Hồng nói, ánh sáng chói mắt trên người của Thạch Hạo sớm đã thu lại, hiện giờ rất ôn hòa và tĩnh lặng, thế nhưng đám bóng lông lại cảm nhận rất rõ ràng một luồng khí tức đầy kinh người, có thể khiến người khác đặt chân vào luân hồi. Ta biết rồi, chí tôn cốt không còn thế nhưng cơ thể của hắn lại ghi nhớ được toàn bộ phù văn rồi in dầu trong máu, khắc ghi lên xương cốt. Bóng lông nói, nó và Tiểu Hồng phỏng đoán sự thật kinh người này, 1 năm qua đi, tiềm thức của Thạch Hạo vẫn không hề khuất phục, vô cùng ngoan cường, ý chí cầu sinh vô cùng kinh người. Đây cũng là do huyết dịch chí tôn gần khô cạn thì lần nữa tái hiện, điều khiển toàn bộ tiềm năng, chỉ vì muốn sống sót và tiêu diệt nguyền rủa. Hơn 1 năm này, Thạch Hạo tuy hôn mê thế nhưng tiềm thức vẫn luôn chống lại, kết hợp với thân thể không ngừng luân hồi. Mất đi chí tôn cốt thế nhưng phù văn này, bảo thuật vô thượng này vẫn được nó sử dụng, khắc in vào trong thân thể. Hay là có thể nói, hắn dùng ý thức thân thể, ngưng tụ bảo thuật này với thân thể của hắn, mặc dù không có khối cốt kia thế nhưng cũng không đáng lo mấy. Dựa theo suy đoán của bọn nó, một khi Thạch Hạo hiểu được, quán thông được tất cả thì bất cứ lúc nào cũng có thể triển khai môn bảo thuật này, không còn hạn chế thời gian, khiến môn bảo thuật này càng kinh người. Lấy việc ghi nhớ vào thân thể để hóa thành một bản năng, cứ như là ăn cơm uống nước vô cùng tự nhiên, xem như là lẽ thường tình, việc này tuy trực tiếp thế nhưng lại vô cùng đáng sợ. Đương nhiên, muốn tiến tới bước thăng hoa kia, muốn đạt tới cực điểm thì nó cần phải tìm hiểu, lý giải, nói chung là sẽ có một ngày pháp này sẽ trở thành một bản năng. Thân thể này cũng coi như là bảo bối, dùng ký ức thân thể để hóa thành một bản năng, tuy gian nan nhưng lại rất ghê. Bóng lông than nhẹ, bọn nó biết, nếu không phải có sự tồn tại của dì đồng xanh kia, cần phải không dừng dùng, luân hồi, để chống lại, dùng chí tôn huyết gột rửa thân thể 100.000 lần, mê man trong sinh tử hơn cả năm trời, cơ bản không thể đi tới được bước này. Việc làm người khác lo lắng nhất chính là, chí tôn huyết khả năng là khô kiệt, thân thể này tiến hành hồi tưởng lại phù văn như vậy thì vẫn cần chân huyết để cho bản thân thấy dễ chịu. Tiểu Hồng than thở, nếu có dồi dào chí tôn huyết để tẩm bổ huyết nhục và xương cốt, bản năng này chắc chắn rất nhanh sẽ hình thành. Không sao, ta tin chắc thứ huyết này sẽ xuất hiện, cứ như năm đó vậy, sẽ sinh trưởng, càng thêm khỏe mạnh. Bóng lông lời chắc như đinh đóng cột, nó vô cùng hiểu về quá khứ của Thạch Hạo. Ồ, hình như vẫn còn chút chí tôn huyết. Tiểu Hồng kinh ngạc, nơi ngực của Thạch Hạo có một chùm máu đang phát sáng, nó cứ như vầng thái dương đỏ rực tươi đẹp,
ánh sáng chói lọi xuyên thấu qua huyết nhục xương cốt. Đó là vị trí của Chí Tôn cốt. Bóng Lông thay đổi sắc mặt. Cái gì? Mọi người Thạch thôn giật mình, ai nấy cũng trợn tròn mắt nhìn về nơi đó, hô hấp càng dồn dập hơn. Đột nhiên, trong cơ thể của Thạch Hạo phun ra một luồng kiếm khí chém về nơi ngực, lập tức ánh sáng vô cùng rực rỡ bùng phát khiến cho chùm máu đó tan ra, biến mất ở nó. Đây là bản năng hay là vô ý chém đi thứ đó, không cho chân huyết thành hình ở ngay vị trí đấy. Chùm máu này tan ra rồi hóa thành hỏa quang đỏ tươi chảy khắp thân thể, sau đó là thiêu đốt để gột rửa toàn thân. Bụp, cuối cùng, Thạch Hạo há miệng phun ra một mũi tên bằng máu, đó là một ngụm máu thừa khi trùng Chí Tôn huyết đó cháy hết, mũi tên máu này được bao phủ bởi phù văn vô cùng phức tạp. Hả, đó là gì? Thạch Phi Giao khá là giật mình, hắn nhìn thấy trên cỏ bất hủ có một ít máu đỏ tươi lấp lánh ánh xanh lục. Nguyền rủa thật mạnh, tụ lại chứ không tán đi, tới lúc cuối cùng mà vẫn cô động lại với nhau, thế nhưng cũng không có bất cứ uy hiếp gì với Thạch Hạo, đã bị hắn đánh bại. Bóng Lông thán phục, đây chính là phù văn nguyền rủa của tiên điện, là tử phù mà Hoàng Vũ mang tới giới này, và đã đánh trúng vào trong cơ thể của Thạch Hạo, nó vẫn không ngừng khuếch tán, suýt chút nữa đã cướp đi tính mạng của Thạch Hạo. Hiện tại, phù văn dị đồng này gần như đã bị tiêu diệt hoàn toàn, chỉ toàn dư lại chút phù văn cuối cùng này và bị phế huyết Chí Tôn bắn ra ngoài, lộ ngay dưới ánh mặt trời. Đây chính là thứ hại người à, thật là đáng ghét mà. Người trong thôn đều oán giận, cái thứ sức mạnh nguyền rủa này quá đáng sợ, khiến bọn họ hao tổn hết tâm huyết để tìm cách cứu chữa. Thạch tộc càng dốc hết quốc lực, triển khai toàn bộ thủ đoạn nhưng khó mà diệt trừ được. Thạch Hạo lưu lại là muốn tự mình nghiên cứu sao, thế cũng được, sau này khi tiến vào thượng giới, hắn chắc chắn sẽ chiến với đám tiên điện, thông qua phù văn này thì có thể hiểu rõ được một số thứ. Bóng Lông nói, ta là ai, ở đâu đây? Thạch Hạo sau khi phun ra một bụng máu thì vẻ tức giận trong con ngươi càng tăng hơn. Cháu ta, lão tộc trưởng hét lên, luân hồi lâu như vậy cũng nên tỉnh lại rồi, mau mau siêu thoát. Bóng Lông và Tiểu Hùng đồng thanh hét lớn, dùng đại thần thông phát ra đạo âm này. Rốt cuộc, khí tức thần bí trên người của Thạch Hạo tàn đi, sức mạnh luân hồi nội liễm, ánh mắt trở nên trong veo sau đó nhắm nghiền, suy tư thật lâu. Vù, một tiếng, nó ngồi thẳng dậy, trong mắt là vẻ vui sướng, theo đó là lệ quang nhìn về mọi người. Sống, thật là sướng. Nó tỉnh lại, hiểu mọi chuyện, biết mình đang ở đâu, cảm nhận được vẻ căng thẳng và yêu thương của mọi người, Thạch Hạo hoàn toàn thức tỉnh. Cháu ngoan, những vị thúc, tộc lão đều lớn tiếng nói, thời khắc này khiến lòng người bồi hồi, một năm qua đi giờ Thạch Hạo lại trở về. Tiểu Hạo thúc, đám trẻ con thì nhào về trước, từng đứa nhóc la làng vô cùng vui sướng cứ như là bầy khỉ vậy. Mấy người đại tráng, nhị mãnh, bì hầu chu lên như sói rồi chạy về trước, ha hả cười to, nước mắt không tự chủ mà chảy xuống, tình cảnh này khiến mọi người rưng rưng nước mắt. Không nên kích động, để chúng ta nhìn xem thử còn có phù văn luân hồi hay không đã, nếu không sẽ rất nguy hiểm. Bóng Lông ngăn mọi người lại, dù sao, bảo thuật kia đã được ghi khắc lại trong cơ thể của Thạch Hạo, tương lai sẽ hóa thành một loại bản năng, lúc này nó vừa mới thức tỉnh sợ rằng còn không nắm giữ được. Không có chuyện gì đâu, Thạch Hạo lắc đầu, nó nhảy từ dưới ngôi mộ lên, cả người phát sáng sau đó là nội liễm, đứng ở trên mặt đất với nụ cười tươi rói, trong mắt ẩn chứa đầy nước mắt. Một năm qua, gần như là chết đi, được chôn ở dưới mộ, cáo biệt với tất cả mọi người, rơi vào trong đêm tối và luân hồi đầy vĩnh hằng, tưởng là sẽ không bao giờ có thể gặp lại mọi người nữa. Giờ, nó sống lại, nhìn thấy ánh mặt trời, nhìn thấy gương mặt thân thuộc, đây đều là những người thân thương nhất của nó. Trong cơ thể của Thạch Hạo lưu truyền đầy tinh lực cứ như là sông lớn cuộn trào, nó chỉ hơi chuyển động là phát ra tiếng sấm, tỏa ra hào quang sáng rực chói mắt. Sau đó, nó nhanh chóng thu lại khí tức, bản thân càng mạnh mẽ hơn. Một đám trẻ nhỏ bu lại, tất cả đều bám chặt lên người nó, trên leo dưới ôm, vô cùng thích thú. Đáng tiếc, mất đi Chí Tôn cốt, một chút chân huyết cuối cùng kia cũng đã bị đốt sạch. Thạch Phi Giao vô cùng tiếc nuối, Bóng Lông và Tiểu Hùng cũng thở dài, nếu như chân huyết không khô cạn thì có thể dùng thứ này để tẩm bổ thân thể, sẽ để cho ghi nhớ vào thân thể càng thêm hoàn thiện hơn, hóa thành bản năng. Bảo thuật vẫn còn chớ. Thạch Lâm Hồ cũng rất hồi hộp, con đã ghi nhớ hết rồi, hơn nữa phù văn luân hồi kia sớm đã in dấu vào trong lòng, tất cả vẫn còn. Thạch Hạo nói, tốt, hy vọng chân huyết Chí Tôn sẽ tái hiện lại, vào lúc ấy sẽ khiến bảo thuật này niết bàn lần nữa, siêu thoát luân hồi, càng mạnh mẽ hơn, tới lúc đó chắc chắn sẽ vang dội cổ kim. Bóng Lông nói, nó rất chờ ngày tháng đó. Con à, Thạch Vân Phong run rẩy tiến tới nhẹ nhẹ vuốt mặt của Thạch Hạo, chuyện này cứ như là một giấc mơ nhưng khi tỉnh dậy thì tất cả vẫn còn, đối với lão mà nói, chỉ cần Thạch Hạo sống sót thì chẳng có gì có thể tốt hơn cả, những thứ khác chẳng quan trọng, tộc trưởng ra. Thạch Hạo khẽ nói, có chút đa cảm, cười nhưng nước mắt lại chảy, trong khi nó chết đi thì người ông này trông già hơn trước rất nhiều. Sống là tốt rồi, cũng không cần rời đi nữa. Thạch Vân Phong giọng run run nói, quan sát thật kỹ Thạch Hạo, từ đau đớn chuyển thành vui sướng, cảm xúc biến đổi khó mà kiềm chế được. Thạch Hạo đỡ lấy ông lão, giúp lão lau đi hàng lệ nóng, nói, tộc trưởng ra, đừng thương tâm nữa, con sao cam lòng rời khỏi chứ, con sẽ mãi ở đây. Không nghi ngờ chút nào, Thạch thôn hôm đó vẻ vui sướng tràn ngập, tất cả mọi người đều phấn chấn, toàn bộ vui mừng, bầu không khí vô cùng sung sướng, sống quả là sướng, ta rất nhớ mọi người. Khi trở lại trong thôn, Thạch Hạo kích động nói như thế. Nó bị cả đoàn người bu lấy, hết tay này lại tới tay khác sờ máu người nó, qua đi hơn một năm, tỉnh và sống lại,
đúng là một kỳ tích, trời xanh mở mắt mà, giúp cho Tiểu Hạo sống lại, rốt cuộc cũng đã hiển linh. Ha ha, đứa nhỏ của Thạch thôn ta quả là mạng lớn, ông trời thu cũng chẳng nổi, mọi người hét lớn, kích động tới nỗi không biết nói gì luôn. Thạch thôn náo nhiệt cực kỳ, tất cả mọi người đều có mắt, bọn nhỏ vẫn như năm xưa không ngừng chạy nhảy, dẫn theo đám di trùng thượng cổ Thiểm Điện Khuyển, Xích Vũ Hạc chơi đùa khắp nơi. Thanh Phong cũng tới, không nhịn được mà khóc òa lên. Nào, uống rượu, 3 ngày 3 đêm không say thì đừng có mà nghỉ. Đám đại tráng, hổ tử mắt cũng đỏ lên, sau khi lau đi nước mắt khóe mắt thì vây lấy và rủ dê Thạch Hạo. Trong thôn như sôi trào lên, gian bếp từng nhà đều đang nấu nướng các mỹ vị, nước trong đỉnh lớn cũng đã sôi sùng sục, mùi thịt chín lan ra rất xa, mà bên trên đống lửa, những món nướng đã được bôi đầy mật ong, lại rắc thêm vài thứ giá vị khác khiến người khác khó kìm được nước miếng, còn có những quả chín mọng trên khay bạc không ngừng mang tới, nào là đỏ tươi nào là vàng óng, hương thơm thơm ngát. Từ khi Thạch Hạo từ trần thì rất lâu rồi trong thôn không có diễn ra tình cảnh như thế này, những người lớn tuổi vui vẻ cười ha ha, mặc bọn nhỏ chạy nhảy phá phách. Uống cạn ly, mừng Tiểu Hạo sống lại. Thạch Lâm Hổ cười ha hà nói, bọn họ ngồi bệt xuống ven hồ, xung quanh là các loại hoa quả rượu thịt, từ người già cả tới trung niên lại tới đám trẻ tuổi như Đại Tráng, Thanh Phong, Bi Hầu, đây quả như là cuộc tụ hội không phân biệt tuổi tác. Vèo một tiếng, kim quang lấp lánh, con Thiểm Điện Khuyển từ bên cạnh mang theo gió lớn chạy qua, đồng thời tia điện sèn sẹt đuổi theo đứa con của Nhị Mãnh, khá lắm, con hung khuyển màu vàng này càng ngày càng lợi hại. Những người lớn cảm thán, vù, giữa không trung, một con tử kim điêu xẹt qua, chở theo mấy đứa nhỏ trên lưng, gió lớn vù vù, cũng rất kinh người, tất cả mọi người nở nụ cười tươi, rất là vui mừng. Lúc trước Thạch Hạo mang theo một đám trẻ nhỏ vào đại hoang, khi về thì có mang những con di trùng con này, giờ tất cả đều lớn cả, Thạch Hạo sẽ càng ngày càng mạnh hơn khiến ai nấy cũng mừng rỡ, đặc biệt là đám nhóc kia, có linh dược, có đan phương cổ, từ nhỏ đã được trưng luộc trong đỉnh nhằm giúp cho tu hành ít nhưng thu hoạch lại nhiều, có thể cùng nhau cạn ly, còn có thể uống rượu, thật là vui quá đi mà. Nhị Mãnh làm láo lớn tiếng nói, thời gian cũng không lâu nhưng hắn cũng đã uống cạn 2 bình rượu lớn, ha ha. Khổ hơn cả năm trời, hôm nay mây đen đều xua tan, thật sự là quá vui, nhất định phải say. Tỷ Thê Oa nói lớn, lại rót rượu cho mọi người ngồi chung một chỗ vây quanh đống lửa, bên trên nướng rất nhiều thứ, dầu mỡ chảy xuống bên dưới phát ra những tiếng xèo xèo cùng với ánh lửa bốc lên. Tất cả mọi người rất vui vẻ, không ngừng nâng chén, uống tới đỏ cả mặt. Cháu à, giờ còn thích uống sữa thú nữa không hả? Thúc nói người. Mang lên một bình nhá. Ba của Bì Hầu say khướt tới loạng trọng, lớn tiếng trêu ghẹo, ha ha. Cả đám người cười to, quả thật là cũng muốn uống, thêm ta một bình nữa. Đám người Thạch Lâm Hổ cũng nói lớn, chẳng giống dáng vẻ trưởng bối gì. Thạch Hạo ra mặt từ lâu đã rất dày thế nhưng giờ lại vô cùng lúng túng, lộ vẻ mặt ngại ngùng, bởi vì một đám nhóc vừa lớn đang ở bên cạnh cười. Tiểu Hạo thúc, sữa thú uống ngon lắm à? Cháu thấy uống bình thường mà. Tiểu Hạo thúc, có phải hàng ngày uống sữa thú thì sức khỏe càng tăng hơn, con ngày nào cũng uống thế nhưng chẳng thấy hiệu quả chi cả. Một đám nhóc cười đầy quái lạ, cô nén lại nụ cười to rồi chọc nó. Một tộc lão giải vây, cười nói, đám nhóc con này, đi sang một bên chơi đi. Nói cho các ngươi một bí mật, nếu dùng sữa thú để tu hành thì làm ít hiệu quả nhiều, không tin các ngươi cứ thử xem. Thạch Hạo vô cùng thần bí nói, thật sự, có một vài đứa nhóc tin là thật hùng hục chạy đi, muốn thử xem ra sao, kết quả thời gian không lâu đều dắt nhau chạy về. Gạt người, Tiểu Hạo thúc lừa cháu, làm hại cháu bị sặc luôn á. Một đứa nhỏ trong nhóm vừa đi thử nghiệm kia lên tiếng mắng vốn, vô cùng bực tức. Ha ha, mọi người cười to, buổi tối này là buổi tối vui nhất từ trước tới nay, ai nấy đều thả lỏng tâm hồn, ngay cả các thím, nãi nãi cũng ngà ngà do uống chút rượu. Thạch Hạo ngồi ở chỗ này, trò chuyện không chuyện với người trong thôn, nói về cảm nhận khi ở bên trong ngôi mộ đất, cũng nhắc tới những việc từng xông pha trước kia. Đương nhiên, chuyện mà mọi người nói nhiều nhất vẫn là chuyện đã phát sinh trong hơn 1 năm qua, nhắc tới các chuyện ngoài ngoại giới. Thạch Hạo biết ba mẹ đi đâu, biết đại ân do Ngũ Sắc Tước đã cứu mình, còn biến hóa của Thạch Quốc, trong lòng vô cùng xúc động, vui sướng và thương cảm đan xen. Bóng Lông, Tiểu Hồng, cảm ơn bọn mày. Thạch Hạo nói, tiến tới mời bọn nó một ly. Hai sinh linh này liền trợn mắt, tên quỷ này lại gọi thẳng tên của bọn nó, quả thật là không nể mặt mà. Nhưng mà hôm nay là ngày vui, chúng nó cũng chẳng thèm tính toán làm gì. Gió lớn gào thét, Đại Thẩm Thanh Lân Ưng mang theo 3 đứa nhỏ đáp xuống gần hồ liền tạo nên một trận gió to. Đây chính là mấy con hung cầm mạnh mẽ nhất Thạch thôn, tất cả sẽ trở thành tế linh. Thạch Hạo vẫn còn sống, quá tốt. Cả đám vọt tới, dùng cánh cả vào người nó, vô cùng kích động và thân mật. Thạch Hạo cũng vô cùng vui sướng, sau đó hỏi, Đại Hồng Điều đâu rồi? Đang tìm thần tàng chí tôn, còn trong đại hoang. Hơn 1 năm nay, Đại Thẩm Thanh Lân Ưng cùng với Đại Hồng Điều là chủ lực, không ngừng tìm kiếm thần tàng. Đả Thần Thạch và Hoàng Điệp cũng đi theo, mục đích của chúng nó là muốn tìm tới tạo hóa nghịch thiên, xem thử nơi đó có hay không cò hoàn hồn để cứu sống Thạch Hạo. Nghe được lời giải thích của mọi người thì Thạch Hạo vừa kích động lại vô cùng vui mừng, lập tức rót rượu cùng bọn nó cạn một ly. Còn có ta nữa, ta cũng vẫn ra sức tìm kiếm thần tàng chí tôn á. Tiểu Bạch độc giác thú trên ngang, miệng lớn há ra uống hết một vò rượu, sau đó miệng sùi bọt mép ngã đùng trên mặt đất. Con hung thú này chẳng hề tầm thường, cặp cánh trắng nõn mọc ra trên lưng có thể có khả năng tiến hóa thành tiên mã thái cổ, thần tuấn siêu phàm. Thế nhưng đây là loại rượu có đẳng cấp cao mà tử lượng của nó thấp thì sao chịu nổi. Mọi người cười vang, mặc cho nó bị bọn nhỏ nhấc mang đi.
tất cả đều say khướt thế nhưng vẫn nâng ly cùng chén nói không hết chuyện. Thạch Hạo cầm một chiếc bình ngọc trong tay nhẹ rung một cái, bên trong tản ra một ít huyết, bao quanh là một phù văn phức tạp hiện màu xanh lục, nó cẩn thận quan sát, đừng nghiên cứu nữa, uống đi. Đại Tráng nói, đúng rồi, cháu à, vết thương của cháu không sao nữa rồi chứ? Thạch Lâm Hồ hỏi, nguyền rủa đã được diệt trừ, khó mà làm gì được cháu, chủ yếu là xương gãy, trên thân vẫn còn có chút vết rách thế nhưng cũng sẽ rất nhanh tốt lên thôi. Thạch Hạo đáp, nó có chút do dự, giờ ở hạ giới chữa khỏi hay là chờ tới thượng giới chữa luôn hay sao đây? Bởi vì pháp tắc của giới này không trọn vẹn, thiên đạo có khuyết, sau khi tới thượng giới thì cần phải đánh nát xương cốt, dùng pháp tắc của giới kia để rèn luyện lại lần nữa, thôi thì cứ dưỡng cho tốt ở đây rồi tính sau. Bóng Lông đề xuất, cũng được. Thạch Hạo gật đầu, sinh ly tử biệt, nhất là dằn vặt, Thạch Hạo thật khó lắm mới có thể sống lại, chả lẽ lại chia cách nữa sao? Tộc trưởng Gia, thúc, con sẽ lại trở về, chắc chắn sẽ lại gặp nhau, tương lai sẽ ở cùng nhau. Thạch Hạo an ủi, sau khi tới đó thì hạ xuống sẽ rất khó, chúng ta có thể chờ tới lúc ấy ư? Tộc trưởng Thạch Vân Phong thương cảm, vừa mới sống lại giờ lại cam lòng để nó ra đi, chúng ta nhất định sẽ gặp lại, chỉ cần cho con thời gian, chỉ cần mấy chục năm thôi thì con sẽ nghĩ biện pháp hạ giới. Tộc trưởng Gia, trước khi rời đi con sẽ luyện ra kim đan cho cả thôn, đan phương cổ của Thạch thôn ta là báu vật, có thể giúp Gia thúc thúc đột phá, tối thiểu cũng có thể sống trên 200 năm. Thạch Hạo thật lòng nói, dù vậy, mọi người vẫn vô cùng buồn bã, không muốn nó rời đi chút nào. Luyện thứ kim đan kia thì cần hơn trăm loại linh dược, rất nhiều kỳ dược đều là hy hữu gần như đã tuyệt chủng cả, rất khó tập hợp đủ. Một vị tộc lão lắc đầu than thở, hiện tại, tộc nhân đều biết giá trị của đan phương cổ kia, chỉ là cần dược liệu quá kinh người, rất khó theo như đan phương này để chế ra bảo đan, nên biết, lần trước Thạch Hạo đã lấy toàn bộ trong Thạch Quốc nhưng cũng chỉ có luyện được 6 viên tiểu niết bàn đan mà thôi. Người trong thôn tuy rằng không cần loại bảo đan đẳng cấp cao này thế nhưng biết dược thảo cần thiết rất là kinh người, cần số lượng rất lớn, không sao đâu, ta nhất định sẽ tìm kiếm đủ, trong vườn thuốc của đám đại giáo bất hủ kia nhất định sẽ không thiếu linh thảo. Ánh mắt của Thạch Hạo lóe lên mang theo một luồng ý lạnh. Người muốn đi gây sự với họ à? Tộc nhân thất kinh, có mấy người đã làm chuyện sai thì cần phải trả giá thật lớn. Bảy thần mặc dù có thể thuận lợi hạ xuống hạ giới nhưng cũng là do tôn giả của một vài đại giáo bất hủ huyết tế gây nên. Tưởng rằng ta không biết bọn họ gây ra chắc, tai họa hạ giới đã tạo nên sát nghiệp cực kỳ lớn, nên cần phải có lời giải thích thỏa đáng. Thạch Hạo nói, mỗi lần huyết tế là sinh linh đồ thán, tạo thành ngàn vạn thậm chí tới trăm triệu sinh linh đã chết đi, máu chảy thành sông, hài cốt chất thành núi, kinh sợ thế gian. Hết thảy những chuyện này đều là nhân họa, là cố ý gây nên, mới có thể giúp cường giả của thượng giới mới có thể hạ xuống được, ít nhất một vài tên tôn giả phải chém, nếu không thì khó khiến lòng ta yên ổn được, thuận lợi đi thánh địa của bọn họ tới một lần. Thạch Hạo bổ sung, sắc trời sớm đã mờ tối, ánh sao chiếu rọi, những tên kia đúng là nghiệp chướng mà, chỉ vì hạ giới mà sát hại không biết bao nhiêu người, thật sự đáng chém. Lão tộc trưởng trừng mắt nói, người nồng nặc mùi rượu, mọi người oán giận, lấy sinh linh ở hạ giới để huyết tế, cứ xem như là súc vật chứ chưa hề xem là đồng loại, tàn nhẫn mà khát máu, khiến người tức giận. Nhắc tới những chuyện này, đám trẻ tuổi như Đại Tráng, Nhị Mãnh nhiệt huyết cũng sôi trào, hận không thể tự mình động thủ đánh gục san bằng những tên kia. Ánh trăng mờ ảo, hồ nước lấp lánh như ngọc thạch, đêm khuya rất nhiều người say ngất nằm bẹp trên bãi cỏ, chỉ có một số ít người ngồi quanh lửa trại cụng ly, thế nhưng mặt mày ai nấy cũng đều đỏ kè, nói năng chẳng hiểu gì. Cháu ngoan, lên thượng giới nhất định phải cẩn thận nhen, nghe nói nơi đó rộng lớn khó mà tưởng nổi, chỉ một châu Bất Kỳ cũng đã lớn hơn hạ giới rất nhiều lần, chẳng hề có giới hạn. Thạch Lâm Hồ nói, lòng chẳng hề yên, đúng đấy, trên đó rất là thần bí, còn có cả vùng cấm, thần nữa chứ, rất nhiều điều bất ngờ, chủng tộc vô số, cao thủ như rừng, ngàn vạn phải cẩn thận. Bì Hầu say khước nói, không nỡ để nó rời đi, hơn một năm này, bọn họ thông qua Tần Di Ninh nên cũng hiểu đôi chút về chuyện trên thượng giới, vô cùng đề phòng với thế giới to lớn chẳng hề biết kia, ta sẽ chú ý. Thạch Hạo cười nói, trên thế gian đã không còn Tiểu Thạch nữa rồi, tất cả mọi người đều nghĩ rằng nó đã chết, sau khi lên đó sẽ không có nguy hiểm. Tới thượng giới, nó có thể thong dong mà đi, đề cao bản thân, một khi tranh đấu thì có thể khiến cho mấy người vui mừng. Tình qua sẽ sinh động, lại thêm mấy năm nữa, chờ ta chơi chán rồi sẽ tới thượng giới tham quan thử. Tiểu Hồng nói, nghỉ dưỡng hơn một năm, vết thương trên người cũng đều khỏi cả, quả thật muốn ra một chuyến thật. Bóng Lông nồng nặc mùi rượu nói, nó và Tiểu Hồng từng giao chiến với cường giả của Tây Phương giáo, lúc đó bị thương nặng, thân thể bị hủy hơn nửa liều mạng mới có thể hạ gục được đối phương, dưỡng thương hơn một năm rốt cuộc cũng mọc lại tứ chi. Ta nghe nói, hai giới hiện giờ không cách nào nối liền được, thiên lộ đã đứt không thể qua lại với nhau được. Thạch Phi Giao nhắc tới chuyện này, hơn nữa, tin tức này là từ 2 tháng trước, gần đây bọn họ đóng kín tế đàn ngăn cách với bên ngoài, nên việc nối liền với thượng giới sẽ càng khó khăn hơn. Đúng như thế, nghe đầu những đại giáo bất hủ kia, ví như Bất Lão Sơn, Tây Phương giáo, không cách nào truyền tin tức lên trên được nữa. Thanh Phong gật đầu nói, Thạch Hạo nhíu mày, nếu như thiên lộ thật sự bị cắt đứt thì việc lên thượng giới sẽ gặp phiền phức không nhỏ, nhưng mà nó tin tưởng nhất định sẽ có đường để đi. Đêm khuya, ánh sao lấp lánh, bên trên hồ nằm dạp một đống người, tất cả đều say bí tỉ, ngay cả Thạch Hạo cũng không ngoại lệ, bởi vì quá vui nên nó buông thả uống một trận, cho tới sáng sớm, bát chân kê gáy mười mấy tiếng, đám người say khướt kia mới dục dịch tỉnh dậy, tất cả đều cười ha hả, Tiểu Hạo thúc, chúng con để dành sữa thú cho thúc nè.
Những phụ nữ và trẻ nhỏ trong thôn đêm qua ngủ khá là sớm, bọn họ cũng không có uống say cho nên sớm đã rời giường. Lúc này có một đám trẻ con chạy tới, miệng cười hì hì không thôi. Tiểu Hạo thúc, thúc xem nè, chúng con đã nấu rồi á, thơm không, thúc nhanh uống đi, chút nữa dẫn chúng con vào núi nhen, lâu rồi không có vào sâu trong đại hoang rồi. Một đứa nhỏ reo lên, quả thật, bên trong một chiếc bình sứ có chất lỏng màu trắng tỏa ra mùi thơm ngát, được chúng nó đưa tới biểu đạt lòng thành. Hối lộ trắng trợn, chỉ vì muốn Thạch Hạo dẫn vào trong núi chơi, ha ha. Đám hồ tử, Tị Thệ Hoa, Bì Hầu đều cười vang nhìn Thạch Hạo cũng nở nụ cười, vui vẻ nhận bình sứ trong tay của bọn họ rồi đưa lên uống một ngụm hết sạch, sau đó chùi một ít sữa dính nơi khóe miệng, nói thật ngon, hương vị vẫn như trước. Đám đại tráng, Bì Hầu, Thanh Phong thấy thế thì chỉ biết trợn tròn mắt, chẳng biết nói gì nữa. Cái tên nhóc này, mấy người Thạch Lâm Hồ cũng nở nụ cười tươi, không tự chủ mà lắc lắc đầu. Đám trẻ nhỏ ngây người, vốn chỉ là muốn biểu đạt chút lòng thành, tuy rằng cũng có phần hối lộ bên trong thế nhưng cũng không nghĩ rằng Thạch Hạo sẽ uống thật. Đúng lúc này, một đám nhỏ khác chạy tới, chu môi lầu bầu, đây là bữa sáng của chúng cháu, bị Tiểu Hạo thúc uống sạch rồi. Bên cạnh, có hai bé gái chưa tới 2 tuổi, mặt mày mếu máo, dáng vẻ muốn khóc, nói Tiểu Hạo thúc cướp sữa thú của chúng cháu. Lúc này, nét mặt già nua của Thạch Hạo không nén được xấu hổ, lập tức chạy tới tộc trưởng ở trong sân, ha ha. Người trong thôn cười to, mấy ngày tiếp theo, tiếng cười tràn ngập trong thôn. Thạch Hạo đáp ứng toàn bộ nguyện vọng của đám nhóc, dẫn bọn chúng vào trong đại hoang, không ngừng thám hiểm. Lúc này, Đại Hồng Điều, Đả Thần Thạch cũng đã quay về, thấy được Thạch Hạo khiến bọn nó vô cùng vui mừng. Mấy ngày qua đi, mỗi ngày mọi người đều ngồi bên hồ chè chén tán dóc tới khuya, vô cùng vui vẻ. Trong lúc đó, Thạch Hạo đi khắp đại hoang, tiến vào khu vực nguyên thủy sâu nhất, đây là những nơi không có bóng dáng của con người, rất nhiều vài năm chưa hề có dấu chân của ai. Nó ngoại trừ mang về 10 mấy cây linh dược để trồng trong thôn, cũng bắt lấy một vài thủy thú, tường cẩm, tuy không thể sánh được với bát chân kê thế nhưng cũng là cực kỳ hiếm có. Đây là ngân linh thú, lão tộc trưởng kinh ngạc, lão từng đọc qua về những ghi chép của sinh linh này trong cốt thư, toàn thân trắng bạc với mùi thơm ngát, to nhất cũng chỉ dài tới 1 thước, vô cùng quý. Ngân linh thú có giá trị cực cao trong việc làm dược liệu, có thể cường gân tráng cốt, bổ dưỡng thân thể, là một linh vật vô cùng quý giá. Lần này, Thạch Hạo bắt tới mấy trăm con từ trong một cái hồ cực lớn sâu trong đại hoang, tất cả đều thả vào trong hồ nước của Thạch thôn. Cái hồ này từ lâu đã được đại trận trong thôn bảo vệ, sớm thành linh hồ rồi. Trong hồ vốn có long tu ngư, cũng không phải là loại cát tầm thường. Ồ, còn ba già màu vàng kia cũng không cần giết làm gì, nếu như ai bị trọng thương thì chỉ cần lấy chút huyết dịch là có thể trị khỏi thương thế ngay. Thạch Lâm Hồ thán phục. Thạch Hạo bắt lấy 8 con, cũng thả vào trong hồ. Những thứ này đều là linh vật và cũng không có lực công kích gì cả. Nếu như gây giống thành công tương lai sẽ là bảo bối, có thể cải thiện thể chất cho tộc nhân. Liên tiếp nửa tháng, Thạch Hạo không ngừng tiến vào những khu vực không người trong đại hoang. Nó dẫn theo bọn nhỏ, Đại Hồng Điều, khi trở về thì có không ít chân vật, từ ngỗng lông vàng tới châu mộc linh, không thiếu thứ gì cả. Tất cả đều là những vật nuôi hiền lành và được nuôi thả ở gần Thạch thôn. Bởi vì Thạch Hạo chuẩn bị rời đi cho nên cũng không nỡ, muốn làm một vài chuyện cuối cùng cho những người trong thôn. Thạch Hạo tận dụng khoảng thời gian này để dưỡng thương, những mảnh xương gãy lần nữa lành lại, những vết rách trên thân thì toàn bộ biến mất, cả người nó trong suốt trắng nõn như ngọc thạch, tinh linh cuồn cuộn như sông dài. Hôm đó, Thạch Hạo ngồi xếp bằng trên một ngọn núi, mây mù lượn lờ xung quanh, miệng mũi đều lưu chuyển khí trắng cứ như là chân long vần quanh thân thể. Phù, cuối cùng, nó thổi ra một luồng tinh khí chấn động cả ngọn núi, lỗ chân lông toàn thân thư giãn phát ra ánh sáng lấp lánh. Cũng lúc đó, trong cơ thể của nó vang lên những tiếng lốp bốp, nó đứng thẳng dậy, trong con ngươi lấp lánh thần quang cứ như là mặt trời ẩn núp bên trong. Thương thế của nó hoàn toàn khỏi hẳn, năm đó khi chia 5 xẻ 7, thân thể tan rã, bị thương rất nặng, trầm miên hơn 1 năm trời, trạng thái không có thay đổi vẫn là như cũ. Được rồi, sức chiến đấu của ta mạnh hơn trước rất nhiều. Nó lẩm bẩm, thương thế khỏi hẳn, nên ra ngoài một chuyến thôi. Tiểu Hạo thúc ơi, hôm qua bóng lông chém một con hung dao dài tới mấy chục trượng luôn á. Có một đám trẻ nhỏ tới khoe, Tiểu Hạo thúc, chúng ta trở về thôi, tộc trưởng Gia Gia đang nướng con dao đó ở đầu thôn, thơm ghê lắm, trước giờ con chưa hề ăn thịt dao á. Thạch Hạo nghe thấy thế thì cười to, nói, được, chúng ta trở về, lại có thịt dao để nhắm rượu rồi. Nó nghiễm nghiêm trở thành đầu sò của đám nhỏ, dẫn theo một đám nhóc chạy về thôn. Thủ phủ, Thạch Quốc, mấy vị lão vương đang nghị sự trong cung điện, tất cả đều cau mày, bầu không khí vô cùng nghiêm túc. Đến cùng đã xảy ra chuyện gì? Tổ địa đã ngăn cách với ngoại giới, không cách nào truyền tin tức được, tuyệt đối đừng xảy ra chuyện gì. Chiến Vương thở dài, đã hơn 2 tháng rồi, tin tức đều chẳng thấy, đừng nói là có chuyện gì chứ. Minh Vương nói, Thạch Hạo chết hơn 1 năm, mấy vị lão vương này vô cùng nhớ thương nó nhưng cũng chỉ biết thở dài. Nó thiên tư kinh thế, mạnh tới mức có thể tranh đấu cùng với thần, nhưng lại chết quá sớm, quá đáng tiếc mà, đáng tiếc thật. Bệ hạ, tài năng ngất trời thế nhưng lại chết quá sớm. Bằng Cửu lắc đầu, sau đó đột nhiên nhớ ra chuyện gì đó, nói, đúng rồi, liên quan tới việc kia, các ngươi thấy thế nào? Còn thế nào nữa chứ, kiên quyết không đồng ý, không cần nghĩ cũng biết, khẳng định là mấy đại giáo kia, đừng nghĩ rằng chúng ta không biết. Chiến Vương cười gằn, gần nhất, có người tới Thạch Quốc liên hệ với bọn họ, muốn lò luyện hư không và cũng muốn tàn khí mà Bảy Thần đã lưu lại, nguyện lấy những tài liệu khác để trao đổi. Những tên này muốn chết mà, năm đó chắc chắn tế đàn là do bọn họ xây dựng, tế sống vô số sinh linh để giúp Bảy Thần hạ giới, giờ muốn đòi lại di vật à?
Minh Vương lạnh giọng nói, bọn họ cũng chỉ là muốn mảnh vỡ của lò luyện hư không thôi. Chiến Vương nói, 1 năm trước, chính lò luyện này đã che chở 7 thần cho nên mới giúp họ thuận lợi hạ giới, mặc cho phù văn của thứ này phá diệt, rồi trong Tây Lăng giới cũng bị đánh nát, thế nhưng giá trị cũng rất kinh người, bởi vì chất liệu chế tạo nên thứ này rất đặc biệt, trong đó có một ít hư không kim, đây là một trong những bảo liệu thần thánh quý giá nhất, cả thế gian cũng khó mà tìm được. Ngày đó, Thạch Hạo cũng không biết rõ về giá trị của thứ này nhưng cũng đã mang về, đặt trong nội khố của Thạch Quốc. Báo, bên ngoài cung điện có một tên thị vệ chạy vô bẩm báo, đưa lên một phong thư, tờ giấy này tỏa ra vầng sáng, mang theo sức mạnh phù văn vô cùng mạnh mẽ, bên trên có ghi một vài thứ, vẫn là chuyện về lò luyện hư không, muốn trao đổi, vừa đấm vừa xoa, một mặt thì đưa ra thứ để trao đổi, mặt khác lại uy hiếp chúng ta. Cái gì mà lò luyện hư không là thứ không rõ ràng, giữ thời gian dài sẽ tạo nên huyết kiếp, đúng là đáng chết mà, là cảnh cáo chúng ta sao? Chiến Vương giận dữ, hắn nghĩ tới Thạch Hạo, nghĩ tới cái chết của nó, là bởi vì mấy đại giáo này đã tiến hành huyết tế thiên quốc, nên mới dẫn tới tất cả những chuyện sau này, chúng ta vẫn chưa gây sự với bọn chúng, vẫn chưa báo thù, vậy mà đám người này đã đứng ngồi không yên rồi, lần này nhất định phải có lời giải thích hợp lý, tưởng Thạch Quốc chúng ta dễ bắt nạt ư? Bằng Cửu sau khi đọc xong thì đứng thẳng dậy, chiến khí dâng trào. Đến đây là hết tập 121 của bộ Thế giới hoàn mỹ, hãy đăng ký kênh để nhận thông báo sớm nhất cho tập tiếp theo nhé.